Chó thì chỉ có thể bơi chung với Tuy-un khoảng 2-3 cây số thôi. Còn rễ cá thì có thể bơi suốt. Chúng ta sắp hoàn tất 1 km đầu tiên. Tôi phải hoàn tất bơi 3 vòng trái đất. Còn khoảng 15 km nữa thôi là đủ 3 vòng trái đất trong 27 năm. Còn 2 ngày nữa. Chúng mình sẽ bơi đến cái hòn đảo của tụi mình riêng của tụi mình ha. À, chị ha.